Nam quốc Sơn Hà Nam đế cư, tiệt nhiên định Phật tại thiên thư. Như hà nghịch lỗ lai xâm phạm, như đẳng hành khang thủ bại hư. Ta công chúa Hoa Chanh nước Đại Nguyên kính chào Trần tướng quân. Không dám, ta chưa từng thấy nữ địch nhân xuất trận. Thưa tướng quân, thiếp dẫu nữ nhi môi son má phấn, từ nhỏ theo cha cưỡi ngựa múa roi, được mẫu hậu nuông chiều, thích rong chơi mạo hiểm. Vả lại ở Đại Mông, nam nữ ngang quyền cung kiếm, săn bắn thảo nguyên sa mạc mênh mông. Hôm nay ta mới có cơ may theo đoàn quân Nam tiến. Một đoàn quân xâm chiếm bảo tàng. Ồ, đó chỉ là quy luật chiến tranh, trên trận địa ai không thành hung dữ. Nhưng ta với chàng không thù oán cũ, mới gặp lần đầu thiếp thấy nao nao, như đã quen nhau từ ở kiếp nào. Chàng chẳng lẽ quên câu hữu duyên thiên lý năng tương ngộ? Không, không bao giờ ta lụy vòng ái ố. Đối với nàng ta chỉ nhớ vô duyên đối diện bất tương phùng. Khoảng cách chúng ta có một biên cương, trường chiến đấu trắng đen rõ rệt. Ta người nước Nam vì quê hương sống chết, nàng từ Bắc Phương theo dấu vết bạo tàn, xâm chiếm nước Nam đã có dục tâm, vì quyền lực, vì tham tàn ác bá. Thôi, hãy bỏ qua chuyện tranh giành thiên hạ, ta mến tướng quân bằng tất cả chân tình. Trai anh hùng sánh gái thuyền quyên, đó là lẽ tự nhiên trong trời đất. Trai anh hùng sánh gái thuyền quyên, cho ta hỏi, nàng là gái đoan trinh, sao có thể tỏ tình cùng nam giới? Thưa Trần tướng quân, đó là phong tục Đại Mông, trai hay gái trên tình trường chẳng khác. Thôi, xin mời Trần tướng quân, tiệc rượu đã sẵn sàng. Ta đói chết cũng không ăn cơm giặt, khác thế nào rượu giặt cũng không ham. Bởi lòng ta đã no đủ hờn căm, đánh xâm lược bảo tàng không hoang nhượng. Các ngươi hãy xem, từ binh đến tướng, ai cũng một lòng nguyền chống ngoại xâm. Xác đắc thiết tay biểu lộ quyết tâm, thề giết giặc vang tiếng gầm ngạo nghễ. Tướng quân chỉ vì sĩ khí quên mất đời đầy nghịch lý hay sao? Cho dẫu không vương một chút tơ sầu, ta cũng mong người đôi câu hòa hoãn. Hòa hoãn, hòa hoãn. Nếu quả thật các ngươi muốn tỏ lòng hòa hoãn, thì hãy lui quân cứu vãn sinh linh. Dân tộc nước Nam yêu chuộng hòa bình, nhưng chẳng ngại chiến tranh dình đất tổ. Bản tính dân ta mềm như lau cỏ, mà phong ba chống đỡ chẳng siêu lòng. Đời sống hiền hòa như những dòng sông, sống tức nước vỡ bờ không sức cản. Thôi, nàng hãy về thảo nguyên săn bắn, vui một đời du mục thắm hương xưa. Từ bỏ đoàn quân gieo rắc xương khô, kẻo thân gái giữa bụi mờ húng hiểm. Hờ, đừng khi dễ. Ta với người tuy không cùng chiến tuyến, nhưng xét ra có những điểm tương đồng. Đầu ngẩng ngang trời, chân đạp núi sông, coi thiên hạ chỉ nửa tầm mắt biết. Này Trần tướng quân, hay là ngươi muốn danh vọng đầu sang, gái đẹp tiền tài, tướng quân về hàng gì mà chẳng có? Ngươi có ngủ mê không mà hoang tưởng? Nói chuyện đầu hàng với tướng nước Nam, danh vọng tiền tài không lấy nổi con tim của bất cứ ai còn yêu tổ quốc. Thôi mà,
thôi mà, ta cũng biết tinh thần chung quân ái quốc là điều hay, nhưng phải biết theo thời, sức mạnh quân Nguyên lỡ đất long trời, chả mấy chốc mà nước Nam thảm bại. Này, ta nói cho nghe, người Nam quật khởi, trước sau rồi cũng đánh đuổi Xâm Lăng. Ngươi đừng hảo huyền mơ mộng chuyện cúng trăng. Không bao giờ ta thà thịt nát máu rơi, nhất quyết không bao giờ phản bội. Thế nhà ngươi chẳng lẽ không nghĩ tới chức trọng, quyền cao, bổng lộc vàng son? Trần Bình Trọng, này cho ta hỏi thật lòng, có muốn làm vương đất Bắc hay không? Các ngươi hãy nghe cho rõ, ta đã bị bắt thì chỉ có chết mà thôi, can gì mà cứ hỏi lôi thôi. Ngươi có biết đại huynh ta là thái tử Thoát Hoang đã có lệnh, nếu không chiêu hàng được nhà ngươi thì sẽ lập tức đưa ra pháp trường xử trảm. Ta ngã xuống có muốn người đứng dậy, lửa căm hờn rực cháy trời Nam, lũ các ngươi dùng bạo lực ngông cuồng toàn trấn áp những tâm hồn yêu nước. Các ngươi đã lầm, bởi dân tộc ta 4.000 năm dựng nước, chưa bao giờ khuất phục giặc Xâm Lăng, chưa bao giờ cúi mặt trước hung tàn. Trang sử nước Nam gương anh hùng sáng chói. Thôi dẫn đi, dẫn đi, ta không muốn nghe, ta không muốn nghe. Ngươi không muốn nghe vì ngươi đã thấy Trưng, Triệu, Ngô, Lê, Lý dạy hùng binh, khiến nhiều phen quân Bắc phải hồn kinh, mang thảm bại viễn chinh đầy cay đắng. Các ngươi hãy nghe lại cho rõ, ta Trần Bình Trọng thà làm quỷ nước Nam chứ không thèm làm vương đất Bắc. Trần Bình Trọng. Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, nên yêu mùa.